Đà Lạt yêu thương ngày trở lại. Phóng sự của Xuân Triển. Lắng nghe chiều xuống thành phố mộng mơ, màu lam tím Đà Lạt sương phủ mờ. Từng đôi đi trên phố vắng, bước chân em giữa không gian hoàng hôn thở màn đêm. Đứng trên chiền dốc nhìn xuống đồi thông, hàng cây thẫm màu đèn lên phố phường. Giờ đây hơi sương giá buốt, biết ai thương bước cô liêu, một người đi trong sương rơi. Ca khúc Đà Lạt hoàng hôn của Minh Kỳ và Dạ Cầm với tiếng hát Phương Ý, quán quân thần tượng Bolero năm 2019 đầu đầy, nghe sao mà quá đổi thân quen, sao xuyến lòng người. Vậy là đã hơn 15 năm, tôi mới có dịp trở lại thành phố cao nguyên đầy mơ mộng này. Đêm Đà Lạt thật yên tĩnh, thanh bình. Ngước nhìn ngàn sao đêm lấp lánh, bất chợt một cơn gió nhẹ thoảng qua xào xạc hàng thông bên đường, với cái lạnh buốt giá của xứ sở mù sương. Ngược dòng thời gian, mùa thu năm ấy, sau khi nhận quyết định của tổng công ty về phụ trách chi nhánh tại Đà Lạt được gần một năm, thì tôi và Quỳnh Nga nảy sinh tình cảm. Không ít anh em đồng nghiệp phải ghen tị, bởi tôi may mắn lọt được vào mắt xanh của cô thư ký trẻ trung xinh đẹp, có thể xem là hoa khôi độc nhất của phòng nhân sự. Ngoài giờ làm việc ở cơ quan, hầu như lúc nào chúng tôi cũng dành thời gian ở bên nhau, với bao mộng ước dự định cho một khung trời hạnh phúc đang vẫy gọi, tựa như giai điệu êm đềm, trầm lắng, ngọt ngào của cố nhạc sĩ Lam Phương. Thành phố nào nhớ không em, nơi chúng mình tìm phúc êm đềm. Thành phố nào vừa đi đã mỏi, đường quanh co nguyện gốc thông già. Chiều đan tay nghe nắng chan hòa, nắng hôn nhẹ làm hồng môi em. Mắt em buồn trong sương chiều, anh thấy đẹp hơn. Nhưng rồi không muốn, chúng tôi cũng đành phải gạt lệ chia tay, cho Quỳnh Nga nghỉ việc lên xe hoa với một đại gia sang giàu đã qua hai đời vợ, để trừ đi số nợ nần quá lớn mà bố mẹ cô ấy do làm ăn thua lỗ đã nhiều lần vay mượn đến lúc không còn khả năng bồi hoàn. Phải vô tình đánh đổi, cướp mất đi hạnh phúc cuộc đời con gái thân yêu của mình. Tôi đau lòng, cảm thông trước quyết định chia ly của Quỳnh Nga, để cô ấy khỏi vướng bận mà yên tâm làm tròn bổn phận đáp đền công ơn dưỡng dục với đấng sinh thành. Chỉ còn biết nguyện cầu cho Quỳnh Nga may mắn thật sự có được niềm hạnh phúc trên con đường em bước. Rồi từ đó vì cách xa duyên tình thêm nhạt nhòa. Rồi từ đó trốn phong ba em làm dâu nhà người, âm thầm anh tiếc thương đời, đau buồn em khóc chia phôi, anh về gom góp kỷ niệm tìm vui. Thành phố buồn lắm tơ phương, cơn gió chiều lạnh buốt tâm hồn, và con đường ngày xưa lá đổ, giờ không em sỏi đá u buồn. Giờ không em hoang vắng phố phường, tiếng chuông chiều chậm chậm thê lương, tiễn đưa người quên núi đồi, quên cả tình yêu. Như hai câu thơ mà tôi rất thích đã đọc được ở đâu đó: Đà Lạt có thác Cam Ly, có hồ than thở người đi sao đành. Mang đậm trong mình bản sắc văn hóa Tây Nguyên đẹp như huyền thoại, Đà Lạt được mệnh danh là thành phố mù sương, với không khí trong lành, khung cảnh nên thơ và những truyền thuyết tình yêu lãng mạn.
Giữa không gian thanh bình và yên tĩnh, bên ly cà phê thơm nồng mà đắm mình theo cảnh sắc thiên nhiên, đặc biệt chỉ riêng có ở nơi này mới cảm nhận được. Để thấy được Đà Lạt vô cùng tuyệt đẹp, mộng mơ và nên thơ biết chừng nào. Như mấy ai không biết đến, nhạc sĩ Minh Kỳ đã gửi gắm trọn tình cảm yêu thương của mình với Đà Lạt hoàng hôn. Đà Lạt ơi, có nghe chàng cam ly khóc tình đầu gian dở. Đêm xuống, than thở vang cũng hờn. Thêm xót xa tâm hồn, người đi trong bóng cô đơn. Khách du tìm đến thành phố ngàn thơ. Nhặt hoa thấy lòng buồn không bến bờ. Gần nhau, xa nhau mấy núi. Hỡi quê hương xứ sương rơi. Đà Lạt ơi, Đà Lạt ơi. Khi mới đến nhận công tác, ngỡ rằng cuộc đời và sự nghiệp của mình có lẽ sẽ gắn kết với xứ sở ngàn thông này. Đà Lạt buồn trong sương khói bao la, một mình lẻ bóng đếm bước độc hành giữa lối mòn hun hút dãy đồi xanh. Để rồi âm thầm nhung nhớ một bóng hình giờ như đã cách xa ở tận cuối phương trời nào. Và sau đó 2 năm, khi cánh mạng nhạn mang mùa xuân về, cũng là lúc tôi được rút về tổng công ty để nhận nhiệm vụ mới. Thời gian trôi đi, tôi đã cố không còn nhớ, để những ký ức năm xưa ấy sẽ dần phôi phai mà trôi vào quên lãng. Nay nhân chuyến đi cùng với đoàn khảo sát mới có dịp ghé về thăm chốn cũ. Qua người bạn thân của Quỳnh Nga mới biết được, sau gần 3 năm làm dâu nhà người, quá sức chịu đựng với người chồng nát rượu và 2 đứa con riêng của y cũng như bố ăn chơi sa đọa, rồi cảnh mẹ chồng nàng dâu, mẹ kế con chồng với bao đắng cay tủi nhục. Nhờ can thiệp của đoàn thể xã hội, cuối cùng Quỳnh Nga đã tự do bước ra khỏi căn nhà ấy, với tâm thân cùng với nhan sắc ngày nào đã phai tàn. Công việc không còn, tình duyên hạnh phúc giờ chỉ đọng lại trong tiếc nuối khổ đau. Và rồi những tháng ngày làm việc kiếm sống nơi đảo quốc Đài Loan, Quỳnh Nga đã gặp và đem lòng yêu tha thiết một người. Họ cùng nhau hò hẹn, hết hợp đồng về nước sẽ làm đám cưới dựng xây tổ ấm. Vết thương lòng sắp dần nguôi ngoai, Quỳnh Nga chưa hết vui sướng trước hạnh phúc đang mỉm cười, thì một lần nữa, khổ đau tuyệt vọng lại ập đến. Bởi người chồng sắp cưới đột nhiên thay lòng, quay lưng chạy theo người phụ nữ khác, đành tâm để lại cho Quỳnh Nga nỗi oán hận phũ phàng với một thai nhi vừa mới tượng hình. Tại sao cuộc đời cô ấy luôn gặp nhiều bất hạnh đến vậy? Bế tắc, tuyệt vọng trước số phận oái âm nghiệt ngã, Quỳnh Nga đã tìm đến cái chết để tự giải thoát cho mình. Lặng lẽ thắp nén nhang tưởng nhớ lên mộ phần cô ấy trong hoang vắng giữa núi rừng chiều trở lạnh. Tôi thật sự đau lòng, nghe tim mình buốt giá ân hận. Bởi chấp nhận chia ly, những tưởng em sẽ được hạnh phúc ấm êm. Vậy mà khi em cô đơn một mình đau khổ, tôi không hề hay biết để động viên, chia sẻ bớt phần nào. Thì chắc chắn, đau đến mức em phải nguyên sinh lìa bỏ cõi đời, để lại bao dằn vặt tiếc thương cho người ở lại. Có lẽ đó cũng là số phận không may mắn đã đè nặng lên đôi vai bé nhỏ, xô đẩy cuộc đời em phải gánh chịu bao vết thương lòng không lối thoát. Tất cả đã trở về với cát bụi, không còn gì vướng bận để em mãi mãi được yên nghỉ trên mảnh đất phố núi quê hương. Đến giờ anh phải đi rồi. Dẫu nơi phương trời xa thẳm, khi mùa hạ về hay mỗi độ thu sang, nỗi buồn man mác gợi cho tôi thêm xót đau, thương nhớ bóng hình về người con gái, với những kỷ niệm khắc khoải êm đềm thuở nào nơi xứ sở mùa sương.